Kính mời đại chúng cùng chắp tay niệm Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Trước khi mình nói tiếng Việt, xin đại chúng cho Pháp Hòa vài phút nói tiếng Anh với các em, các bạn trẻ. Good morning, my young friends. First of all, I would like to welcome all of you to join us on this very special occasion. As you know that today we celebrate the first full moon of the year. In Chinese tradition and also Vietnamese tradition, the first full moon of the year is one of the important events. We all welcome a new day. We all welcome the first day of the year, and we also welcome the first full moon of the year. Full moon symbolizes for the completely insight. And as you can see that we light the candles, usually in the New Year celebration. And you also see that we still light the candles to offer. In Buddhism, if we want to love, we must have understanding in order to offer our loved one our true love. We are unable to love if we cannot understand the one we love. So understanding and love are the two important aspects that we always encourage every one of us to practice. You also can see we have the drum and the bell. The drum symbolizes for understanding. The bell symbolizes for love. And we used to use the term compassion and wisdom. Another two words that is easier for us to recognize: love and understanding. Every one of us, we all have negatives. We also have positives. But if we are unable to light up the candle, the light inside of us, in order to recognize our negatives, then how can we help ourselves to transform? We want to treat ourselves. We want to get well and make sure we know what's wrong with our body. We want to take the right medication in order to heal the physical body. Then we need to take the right spiritual medication in order to heal our mind. Our mind wanders a lot. You are sitting here, but you are thinking somewhere else. We are unable to bring the mind and the body in one place. And that's why we need to practice, sit down quietly, follow our breath in order to calm ourselves. We are unable to calm. We cannot clear. Calming is the practice, clearing is the result. No calming, no clearing. We calm, we clear. And once we clear, everything can be possible. Everything can be solved. So therefore, you can see that our life, up and down,
Someday we feel so happy like we on uphill. Someday we so down like we downhill. And we always in the cycle of sadness, happy, exciting, angry. This is the cycle of reincarnation. We don't have to wait until we die to experience what is called reincarnation. But we are reincarnation every day. We're so happy first thing in the morning. Somebody touch us, we're angry, and later on we're happy. So we always live with this kind of unusual emotions, but we never understand ourselves that much. So practicing Buddhism means you are searching for the right medication to heal ourselves. When you bow the Buddha, you bow the statue of the Buddha, it means you completely bow the Buddha inside of you. Because we all have the Buddha's nature, the capacity to live mindfully, happily, and peacefully. But why can't we live with that kind of capacity? Because we were attracted by many things around, and we never understand the true facts of everything. We see people smoke, we also want to smoke. We never want to do something different. But if you're able to do something different, people smoke, we don't smoke. That is something we need to mention. So why we come to the practice? In order to recognize what kind of thing we stuck with and make that float. When you do your math, any problem that you are unable to solve it, you must sit down and you find there is the answer. But because you don't know how to start at the first point, that's why you get the wrong answer. Don't say, oh, your teacher gave you the wrong problem. They give you the right one just because you don't know how to solve it. And we always push the problem, the mistakes, to someone else, but we never recognize our own mistakes. If you follow evoking the four great Bodhisattvas today, even though we read in Vietnamese, but we also have English on the other side you can follow. Why we suffer? Because we never learn to listen. We just want to talk, and we expect others to listen to us, but we never learn how to sit calmly, stably, to listen to the others. We do not listen to the others, how can we understand? So the next Bodhisattva, Mansutrī Bodhisattva, I vow to learn from your practice. I vow to use the wisdom. When you listen, you understanding. Once you understanding, you open your heart widely and you're willing to put your hand down to help. The third Bodhisattva. And the fourth Bodhisattva is the great vow. In Buddhism, we don't use the word promise. Promise means something people don't trust you, and you want to promise, so make sure they believe you. But in Buddhism, we use the term vow. Why you vow? Because you understand why you need to do that. So vow is something you commitment, but it's come from your heart. So in Buddhism, each Buddha, each Bodhisattva, each of them contain a practice. So the first Bodhisattva, loving kindness, Avalokiteshvara.
You used to heard Wangam Bồ-Tát. Wangam symbolized for loving kindness. Mansushri, Văn Thù Sư Lợi, symbolized for wisdom. Phổ Hiền symbolized for the great action. Love not only by words, but love also can express by action. We always say, Mom, I love you, Mom. Daddy, I love you, Daddy, but we never do anything to make them happy. You can express your love by the way you behave, by the way you talk to them, by the way you treat them. Clean up your room is one of the ways to express your love. Fold your blankets after you sleep in the first thing in the morning. Fold your blanket. Express your love. Put your coat on. Hang your coats. Put your shoes nice and neat. Make them happy after work. You express your love right away. In Buddhism, every single tiny thing can be a valuable thing to offer. Did you see the chanting, the recitation on happiness? Every look, every smile, every word, every action, every single thing like that, and it's already enough to offer the happiness to my loved one, to the society, to the whole world. You don't have to make a lot of money to bring home for your parents. All you need to do is love each other, care for each other. When your younger brother, they forgot to hang up their coat, you are a bigger sister, you can hang it for them. Why you have to say, it's his, I don't care. It's very easy to say things like that. And remember, it's very easy to make people hurt by the way you talk. So why we need to sit and we chant? The Buddha doesn't need us to recite, to review for the Buddha. But the chanting in Buddhism is the way for you to reflect on each of the words you read. So the chanting is like a bright mirror for you to reflect. We need to renew ourselves every day. When you make a mistake on your homework, don't just leave it like that. When you come to the exam, you never know how to do it. You may have it wrong on your quiz, but don't make it wrong on your exam. Because exam is major than the quiz. Quiz is only to test you, how you understand the chapter. But if you make it wrong, try to find the right answer. You know how to solve it, so you will be safe when you come to the exam. When you are a kid, you can use a pencil. Why? It's easier for you to erase when you do something wrong. If you write something wrong by a pencil, you can erase. But when you grow up as an adult, you need to use a pen. And the pen is harder to erase. When you're a little boy, little girl, you did something wrong, people can forgive you. Or it's easier for you to change yourself, correct yourself. But when you become an adult, very hard for people to forgive you easily. So make sure we don't want a major mistake, then correct a minor one since the start. You start right, you arrive right. You started wrong, you come to the destination, wrong destination. So then we need to understand
How can we practice? How can we transform ourselves? If we cannot see ourselves, did you remember how many of you here watch Tây Du Ký? You know Tây Du Ký? Journey to the West, with the monkey, with the monk, go to India to ask for a king. And do you remember one of the story? One morning, the king and the queen wake up, and the king look at the queen with the bald head, and the king laugh. And the king also look at the queen. She is also bald, and they laugh. Each of them laugh at each other, but they never know they both bald. You know what does that mean? Very easily to look at the others, laugh at the others, but remember, since you laugh at others, also people laugh at you. When you hold up your finger and point to someone else's faults, and remember that all the three fingers point back to you. This is what we call nhân quả, the law of cause and effect. So when you use one finger to point at someone else's faults, the other three come back to you. And if you understand that, you will make your life more beautiful. You will live your life more meaningful. And you're able to cultivate inner peace, and you offer your peace to everyone surround you. May the Buddha bless you all with peace, joy, happy, and always light up the light within yourself. Once inside of you clear, you also clear the outside. No matter how dark the room, soon a light turn up, the dark will be vanished. No matter how long we have misunderstanding, but once the understanding is light up, all the darkness of misunderstanding will be vanished. Happy New Year. Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày 16 tháng 2 năm 2014. Chúng ta đang ở tại Tu Viện Trúc Lâm trong ngày mừng trăng tròn đầu năm Giáp Ngọ. Lời đầu tiên, Pháp Hòa xin được chào đón tất cả quý vị trong không khí trang nghiêm thanh tịnh và đầy ắp đạo tình của tất cả chúng ta hiện diện trong ngày hôm nay. A Di Đà Phật. Thường thì lễ rằm tháng Giêng á, ngày xưa người ta còn gọi là Tết Nguyên Tiêu, còn có khi gọi là đêm hoa đăng, tại vì ban đêm trăng sáng và người ta đốt đèn, thắp đèn. Có khi còn gọi là Tết Trạng Nguyên, tại vì ngày xưa vua thường hay tổ chức vào đêm này để mời các trạng nguyên tới làm thơ, đối thơ, cho nên gọi là Tết Trạng Nguyên hay là Tết Nguyên Tiêu. Thì theo cụ Đào Duy Anh á, thì cụ mới nói rằng đúng ra thì là chữ tiết trong thời tiết, bởi vì đây là một tiết trong các tiết, và mình nói riết rồi nó chạy ra, nó thành chữ Tết, chứ đúng ra là tiết Nguyên Tiêu, rồi mình nói riết nó thành ra chữ Tết. Cũng giống như là bánh Tết, mình nói riết thành bánh tét, đúng ra là bánh Tết, Tết mới có bánh đó ăn. Rồi giống như là cái bánh ớt, mình nói riết thành bánh ít. Bánh là bánh ớt, nó ngồi như con ớt vậy đó, cho nên mình kêu là bánh ớt, nhưng mình nói riết thành ra bánh ít. Rồi bánh ít thì phải có bánh nhiều. Thưa đại chúng, thì cái ngày lễ rằm tháng Giêng này á, nó cũng liên hệ đến cái đời sống nhân gian. Nhưng mà bởi vì đạo Phật
là luôn luôn hội nhập với mỗi truyền thống văn hóa của mỗi đất nước. Đạo Phật đến bất cứ một đất nước nào cũng không bao giờ đi ngược lại với cái văn hóa truyền thống của đất nước đó, mà hội nhập và làm và chế tác thêm để làm cho cái ngày lễ đó thêm ý nghĩa. Nếu hôm nay mà một cái hội chợ nào đó người ta tổ chức gọi là tiết nguyên tiêu, thì có lẽ là đến đó ăn uống, thắp đèn, ca nhạc, múa lân, đốt pháo rồi về. Nhưng mà hôm nay chúng ta đến đây tụng một thời kinh trong hạnh phúc, ngồi nghe đạo lý. Chúng ta cũng có tiếng cười, cũng có tiếng pháo, nhưng mà cái tiếng pháo này là pháo rộn rã của niềm vui trong lòng, chứ không phải là những cái tiếng pháo đì đùng ở bên ngoài. Cho nên Đạo Phật mượn cái ngày lễ này để làm gì? Để tất cả chúng ta được cơ hội về với nhau. Và nguyên tiêu là gì? Là cái đêm trăng sáng đầu tiên của năm, gọi là nguyên tiêu. Cũng giống như mùng 1 Tết đó, chúng ta gọi là nguyên đán, là cái buổi sáng đầu tiên của một năm, chúng ta gọi là nguyên đán. Thì cái đêm trăng sáng đầu tiên của năm thì chúng ta gọi là nguyên tiêu. Và chúng ta còn gọi là thượng ngôn hay thượng nguyên nữa. Một năm có 3 cái rằm lớn. Rằm tháng Giêng gọi là thượng nguyên, rằm tháng 7 là trung nguyên, rằm tháng 10 là hạ nguyên. Rồi nhờ mấy cái hạ thượng nguyên, trung nguyên, hạ nguyên, mình mới về chùa mình tụng kinh cầu an. Cuộc đời mình nó y chang như 3 cái rằm vậy đó. Có lúc thượng nguyên, có lúc trung nguyên và có lúc hạ nguyên. Nhưng mà hạ nguyên rồi thì lại thượng nguyên. Ở đây ngồi đây là 3 nguyên đầy đủ nha. Mấy đứa nhỏ 15, 16 tuổi, 20, 21 là thượng nguyên đó. Cỡ Pháp Hòa, cỡ mấy anh chị là trung nguyên. Cỡ quý bác nào mà 60 trở lên là hạ nguyên. Vậy thì ngồi đây đầy đủ 3 nguyên. Và trong cuộc đời của chúng ta là có những lúc nó lên, nó xuống, nó thăng, nó trầm, nó thịnh, nó suy. Nhưng mà lòng của chúng ta thì bất biến. Tại sao vậy? Bởi vì chúng ta hiểu rồi. Nhậm vận thạnh suy vô cố ý, thạnh suy như lộ thảo đầu phô. Nhìn cuộc đời lên xuống lòng không sợ, thịnh suy lòng không sợ. Bởi vì cái thịnh, cái suy nó giống như những giọt sương nằm trên đầu ngọn cỏ. Nắng lên thì sương tan, rồi thì ngày mai trời buổi sáng lạnh thì sương động lại. Cuộc đời nó vậy. Ngày hôm qua Pháp Hòa có nói với quý Phật tử người Tây Phương, người Việt Nam mà sinh hoạt tối hôm qua. Pháp Hòa nói cuộc đời của chúng ta từ lúc sanh ra đời cho tới lúc chấm dứt toàn là đi tìm giấy không. Sanh ra thì có giấy khai sanh, ráng học cho nhiều để có cái bằng cấp cũng tờ giấy. Rồi đeo đuổi cô nào đó, anh nào đó, đám cưới, đủ thứ hạnh phúc để lấy cái giấy hôn thú. Rồi cuối cùng làm gì? Kiếm cái giấy khai tử. Rồi quý vị thấy không? Cuộc đời bao nhiêu tờ giấy. Giấy khai sanh, cái bằng cấp, giấy hôn thú, giấy khai tử. Rồi thậm chí mà bây giờ mà chấm dứt cuộc hôn nhân rồi cũng kiếm tờ giấy để chứng minh mình còn single. Mình still available. Rồi nên nhìn cuộc đời. Nếu mình nhìn cuộc đời thì mình thấy là đó, nhiêu đó thôi. Nhưng mà chỉ vì mấy tờ giấy đó thôi mà khổ sở lắm. Đi ra mà khai sanh là phải khai cho đúng. Khai không đúng ta ghi trật tên. Quý vị biết ở chùa mỗi năm mà mình nhận danh sách cầu an đó mà nhiều cái tên sao lạ quá. Rồi mấy vị Phật tử mới giải thích, nói trời ơi đâu đáng lý con đâu phải tên này, con tên khác mà vô. Rồi ông già con là không rành tiếng Việt vô nói hội trật lắm.
Pháp Hòa kể cái chuyện nghe rồi chú nghe câu chuyện vui là có thiệt nè. Cái gia đình đó với bác này là toàn là sanh trai không à. Tới hồi sanh được cô này ra gái, ông già mừng quá. Mà mừng quá thì người Tàu, người Hoa thì ta mừng quá, ta nói hữu quá. Tức là sao? Hảo, tốt quá. Ông đi ra, ông làm giấy khai sanh, ta hỏi con ông tên gì, ổng không nghe, ổng cứ ngọng hữu quá, vì sư hữu luôn. Ví dụ vậy. Cho nên đó là một cái tờ giấy mà chúng ta có, giấy khai sanh, giấy chứng nhận mình đi học, rồi giấy hôn thú, giấy khai tử. Nhưng mà nói như vậy á, để tất cả chúng ta thấy rằng cuộc đời nó cứ như vậy mà nó đi. Mà nếu chúng ta không biết xoay lại để chúng ta tu tập, để làm sao cho cuộc đời mình có ý nghĩa hơn, thì nó uổng lắm. Ở trong truyền thống Phật giáo Nam Tông á, thì người ta làm cái lễ rằm tháng Giêng này lớn lắm. Tại vì kỷ niệm và đánh dấu những cái ngày lễ lớn, những cái điều quan trọng. Và trong đó có một điều là hôm nay là ngày Đức Phật chúng ta tuyên bố 3 tháng nữa Ngài sẽ nhập Niết Bàn. Bởi vì lễ Phật đản á, là chúng ta cử hành lễ Phật đản là ngày sinh của Phật thôi. Nhưng mà theo truyền thống nguyên thủy á, là người ta làm 3 cái lễ chung: lễ Đức Phật sinh ra đời, lễ Đức Phật thành đạo, và lễ Đức Phật nhập Niết Bàn. Rồi rằm tháng Giêng nè, rằm tháng 2, rằm tháng 3, rằm tháng 4, 3 tháng. Thì theo truyền thống là hôm nay là Đức Phật tuyên bố 3 tháng nữa Ngài sẽ nhập Niết Bàn. Rồi những cái nhân cái lễ này người ta mới thọ hạnh đầu đà rồi vân vân. Năm nay là năm Giáp Ngọ, tức là năm con ngựa. Và quý vị cũng thấy là con ngựa thì hôm nay mình nói nhiều rồi đó. Trong văn chương, trong tục ngữ ca dao nói về con ngựa nhiều lắm. Và người ta muốn cầu chúc thì người ta cũng dùng cái hình ảnh con ngựa để người ta cầu chúc cho mình. Thì chẳng hạn như người nào mà tánh tình mà thẳng thắn quá, không có để gì trong lòng được, thì người ta nói là sao? Thẳng như ruột ngựa. Nhưng mà rồi người ta cũng dùng sao? Thí dụ như bây giờ trong cái xui rủi nó sẽ có cái hên, cho nên ta nói là sao? Tái ông thất mã. Tái ông thất mã là ngày xưa có cái ông đó, ông làm mất con ngựa. Thất là mất á. Ông làm mất con ngựa thì hàng xóm chạy tới nói trời ơi, tôi nghe anh mất con ngựa, thôi tôi tới tôi chia buồn với anh. Ông này mới nói có gì đâu buồn. Mấy ngày sau con ngựa đi lạc của ổng nó đi về, nó dẫn thêm con ngựa thứ hai nữa. Người ta tới thì nghe tin con ngựa ông trở về mà được thêm con ngựa thứ hai, ta chúc mừng. Ta nói chúc mừng anh may mắn quá. Mất ngựa mà ngựa đi ngựa lại về, đúng là ngựa quen đường cũ. Và anh được thêm con ngựa, ông nói có gì đâu chúc mừng, biết đâu trong cái hên nó có cái rủi. Thằng con trai của ông nó thấy con ngựa mới đó, nó thích quá, nó nhảy lên nó cởi, mà ông về coi nhầm con ngựa trứng. Nó đá thằng nhỏ té gãy chân. Hàng xóm nghe vậy chạy tới nó chia buồn. Tôi chia buồn với anh, trời ơi xui rủi cho con anh quá, mới vừa leo ngựa bị ngựa đá gãy chân. Ông nói có gì đâu buồn. Thiệt, tới hồi mà đi đánh giặc á, con ông gãy chân được ở nhà. Rồi cái câu chuyện mà tái ông thất mã rồi nó cứ lên cái tiếp tục vậy đó. Thì để muốn nói rằng trong cuộc đời này không có cái gì mà nó xui rủi hoàn toàn. Trong cái rủi thì nhiều khi nó lại có cái may. Chẳng hạn như mình mà đi đâu mà làm gì mà có mình, không có ai phụ, thì người ta nói là sao? Đơn thương độc mã. Đơn thương là cầm cái thương, một cây thương và một con ngựa, một mình chèo trống. Thì người ta gọi đơn thương độc mã. Thì quý vị thấy hình ảnh con ngựa được dùng như vậy. Và đối với người lính đi đánh trận á, thì con ngựa rất cần, cho nên gọi là chiến mã. Rồi con ngựa mà nó cũng gần gũi với người dân mình, chẳng hạn như để giúp cho mình đi tới đi lui ngày xưa cho nó thuận tiện, và nuôi nó gần gũi với mình.
Nó cũng là một trong 6 con vật nuôi quanh quẩn với mình, gọi là lục súc á. Thì người dân cũng nói tới con ngựa. Ngay cả trong thơ văn người ta cũng dùng hình ảnh con ngựa. Dập dìu tài tử giai nhân, ngựa xe như nước, áo quần như nêm. 2 câu trong truyện Kiều để diễn tả dòng ngựa xe cộ tấp nập, người đi tấp nập. Dập dìu tài tử giai nhân, ngựa xe như nước, áo quần như nêm. Ở Việt Nam ta vào thời nhà Lý có một vị vua hiệu là Lý Thái Tông, và tên thật của ông là Lý Phật Mã. Tên thật của vua Lý Thái Tông là Lý Phật Mã. Phật Mã là con ngựa của Phật. Vua Lý Thái Tông là con của vua Lý Thái Tổ, tức là vua Lý Công Uẩn. Ông là vị vua thứ nhì. Ông là vua thứ nhì của thời đại nhà Lý. Ông thương dân. Ông là người mỗi năm thường đi ra ruộng để cùng dân hạ điền làm ruộng. Người ta cản ông, người ta nói là bậc vua chúa mà đâu làm vậy chi. Thì ông mới nói rằng ta không cày bừa thì làm sao có gạo lúa để ăn, và ta không làm như vậy thì làm sao có thể thần dân thiên hạ có thể nói theo. Và theo truyền thuyết kể lại, vào năm 1049, ông nằm chim bao. Trong cái giấc mộng, ông thấy Đức Quan Âm Bồ Tát nắm tay ông và dẫn ông lên để trên cái tòa sen. Và khi giật mình dậy, ông kể cái giấc mộng này cho những vị quan chức ở trong triều. Thì người ta mới, một vị thiền sư tên là Thiền Tuệ đã đề nghị vua là nên xây một ngôi chùa ở đó. Và đó chính là cái ngôi chùa một cột của chúng ta bây giờ ở ngoài Bắc đó. Chùa một cột là do vua Lý Thái Tông xây. Ngày xưa chùa một cột có tên là chùa là Diên Hữu Tự. Diên là kéo dài ra, kéo dài cái phước, nối dài cái phước, cái phúc đức nó bền lâu, cho nên gọi là diên hữu. Mà bởi vì cái đặc thù của cái ngôi chùa là xây trên một cây cột, cho nên chúng ta gọi cái từ đơn giản gọi là chùa một cột. Nhưng mà thật sự tên chùa là Diên Hữu Tự. Và ngày nay khi nói đến đất nước Việt Nam, cái hình ảnh biểu tượng cho đất nước Việt Nam, thì người ta lấy cái chùa một cột làm biểu tượng. Và mình nhắc như vậy là bởi vì có một vị vua xây ra chùa này, tên của ngài là Lý Phật Mã. Tại năm nay năm con ngựa, nói nhân vật nói tục ngữ, ca dao, thơ văn và hình ảnh con ngựa trong kinh điển. Suốt mấy tuần lễ này là có cơ hội là mình đem ra mình nói để mình học hỏi. Và ở trong truyện Việt Nam có kể, ngày xưa có một cặp vợ chồng đó lớn tuổi mà không có con. Một hôm người vợ đi ra ruộng, thấy ở ngoài ruộng có một cái dấu chân, thì bà mới muốn đạp lên thử để xem coi cái dấu chân đó với dấu chân bà nó có lớn nhỏ như thế nào không. Thì đạp lên thì về nhà thì bà thụ thai và sanh ra một người con trai 3 tuổi mà không biết đứng dậy, không biết nói,
không biết cười, không có nhúc nhích, không có phản ứng gì hết. Thì một hôm đất nước bị ngoại xâm, thì quan lính mới đi khắp thành thị nông thôn thông báo để tìm những người tài để mà đi ra giúp vua diệt giặc. Thì khi mà cái loa thông báo đó đi ngang nhà của cái anh chàng này, anh chàng này tên là Gióng, và anh này ngồi dậy. Sau 3 năm anh mới nói với mẹ anh đó: mẹ ơi, mẹ đi ra, mẹ mời sứ thần vô đây cho con nói chuyện. Bà già hỏng xỉu là may rồi đó, còn nhờ giả nữa chứ. Gặp mình chắc mình xỉu mất đất rồi, còn đâu nữa là nhờ. Thì nhờ mẹ đi ra mời sứ thần vô cho con nói chuyện. Ông sứ thần ông vô thấy một cậu nít 3 tuổi mà biết cái gì mà gọi là đòi đi diệt giặc. Thì cậu này mới nói: tôi nói ông cứ về ông làm y, và ông về ông nói với vua sắm cho tôi một con ngựa sắt, một cây roi sắt, một nón sắt, một giáp sắt, tôi sẽ cầm binh diệt giặc. Sứ thần nghe như vậy rồi cũng về tâu với vua. Giờ có chút xíu vậy sao đi đánh giặc? Mà hồi nhỏ Pháp Hòa coi cái tuồng hát này á, Pháp Hòa không có nhớ hết cái câu hát, mà Pháp Hòa nhớ được mấy câu vậy nè. Cái ông sứ thần ông nói với cái chú nhỏ nhỏ tên là Gióng á, chú nói: cháu thì còn bé xíu, giặc thì ú mù to, thôi ở nhà đi con. Pháp Hòa nhớ được 3 câu đó. Thì bây giờ sứ thần đi về nói với vua rồi, thì ảnh ở đằng này ảnh nhỏ xíu làm sao đi đánh giặc. Nhưng mà nhờ làng xóm, bởi vì ảnh nói: mẹ ơi con đói bụng quá, mẹ đem cơm cho con ăn. Bà già đi vô bưng nguyên cái nồi Panasonic cơm ra đưa. Ảnh làm cái một ở trên nồi cơm, đem cái nồi cơm của Nhật bự bự ra nấu ăn vô đủ. Rồi cuối cùng là phải làng xóm ai có gạo, có cơm, có bánh, có trái gì đem hết tới cho cái anh chàng này ảnh ăn. Thì chẳng mấy chốc ảnh bự, ảnh to lên và ảnh đi đánh giặc. Và sau khi mà ảnh đi đánh giặc rồi đó, thì ảnh cởi áo giáp ra, ảnh để lại đó, và ảnh phóng ngựa, ảnh phi lên trên trời, mất tiêu luôn. Từ đó người ta mới gọi ảnh là Thánh Gióng. Ảnh tên là Gióng mà người ta gọi là Thánh Gióng, bậc thánh. Ở làng Phù Đổng, và vua xưng cho anh là Phù Đổng Thiên Vương. Đây là một câu chuyện cổ tích của Việt Nam, và không một người nào, người Việt mà không biết cái chuyện này. Và bây giờ mình tìm chút đạo lý trong câu chuyện này để mình học cái gì? Mỗi một con người chúng ta nó có cái chất thánh ở trong lòng, nhưng mà tại mình không có biết phát triển nó, cho nên mình mãi mãi là một đứa nhỏ nằm yên ngủ yên, không bao giờ biết phản ứng. Mình có lòng từ bi đó chứ, nhưng mà mình không biết phát khởi lòng từ bi, cho nên gặp ai nghèo cũng nói tội không, rồi thôi. Nói được chữ tội không là cũng mừng rồi đó. Có nhiều không nói, còn có nhiều khi mình không nói tội không, nói đáng đời. Ráng chịu khổ nữa. Cho nên trong con người của chúng ta có chất thánh, chúng ta có khả năng bật dậy, nhưng mà tại vì chưa đúng lúc, cho nên cần phải có cái gì? Cần phải có cái người khơi dậy. Chúng ta có cái bản chất của giác, nhưng mà chưa có đủ duyên, và không ai làm duyên để cái giác đó nó lên. Pháp Hòa nói ví dụ vậy nè. Ở đây có ai dễ khóc không? Hở chút khóc á? Có. Chỉ cần nghe cải lương thôi là bắt đầu ngồi rưng rưng rồi đó. Cho nên coi cải lương mà kiếm hộp giấy để kế bên, nghe người ta hát cái giọng cổ mà nó mùi quá là ngồi khóc.
là những câu hát nói về cha, về mẹ gì đó hát, thì mình ngồi mình khóc. Vậy thì chúng ta có cái bản chất của cái tình cảm, nhưng mà không có cái duyên nào để cho mình khơi dậy cái tình cảm đó, chứ mình không khóc. Cho nên á, ở nhà Phật có cái danh từ là duyên giác. Duyên giác nghĩa là có một cái duyên gì đó để làm cho chúng ta giác ngộ. Và xin thưa đại chúng là nếu mình là vua thì mình đừng có bắt người ta phải tới với mình. Hễ mình cần thì mình phải tới với dân, với người. Cho nên vua bị giặc xâm lăng thì không phải ở trong triều mà rối rít lên, mà phải đi ra ngoài cầu những cái người dân nào mà người ta có cái thiện tâm, thiện chí, người ta giúp mình. Cũng như thế, nếu mình có những cái nỗi khổ, mình cũng phải đi tìm tới người để mình chia sẻ, để cái người nào đó có khả năng chuyển hóa giúp cho mình. Có nhiều khi mình cần ta giúp mà tự ái không thèm kêu, có không? Trong cuộc đời này cũng có những người ta tự ái, người ta tự cao, người ta cần giúp mà ta không nói, mà người ta nói rằng người đó đến với tôi thì tôi tiếp, chứ còn tôi bao giờ tôi đến với ai. Vậy thì làm sao làm vua? Làm vua là phải cầu hiền. Cầu hiền tức là cầu những bậc hiền tài để phò trợ cho mình. Quý vị nào mà có xem Tam Quốc Chí không? Lưu Bị mà còn phải đi cầu Khổng Minh tới 3 lần mà. Cho nên vì Lưu Bị biết Khổng Minh là người tài, mà người tài thì người ta đâu có phải dễ dàng mà người ta thi thố cái tài. Cho nên cái người mà chân nhân người ta không có lộ diện, ta biết coi bói, người ta không bao giờ ta coi đâu. Khi nào mình tới mình năn nỉ dữ lắm người ta mới coi. Còn người mà mới biết coi chút chút ấy, đâu đưa tay tôi coi thầy. Gặp tay chút kia tôi đoán anh này, tôi đoán anh kia, mình biết rồi đó. Còn người mà ta thiệt ta không có bao giờ ta lộ, đúng chuyện người ta mới nói. Cho nên trong chúng ta không khéo thì chúng ta cũng giống như một đứa nhỏ vậy. Có thể chúng ta lớn cái xác, nhưng mà chúng ta chưa lớn được cái lòng, cái tâm. Cho nên mình cần phải có người nhắc nhở, khơi dậy. Cũng giống như cái chú bé tên Gióng mà được vua đi ngang thông báo cái tin là đất nước lâm nguy, thì tự nhiên mình đáp lại liền: thất phu hữu trách. Không có nói lơ. Khi đất nước lâm nguy thì mình phải là cái người gọi là phò vua giúp nước. Thì bây giờ ở đây mình nói gần chút. Mình sống trong một gia đình, mình thấy người thân mình, gia đình mình có những khó khăn, đừng có thờ ơ mà nằm chỗ đó. Phải ngồi dậy. Để làm gì? Để giúp cho gia đình. Cũng giống như một cái người tu vậy đó. Tại sao mình phải đi tu? Đâu phải là để kiếm ăn, đâu phải kiếm chỗ ở, mà đi tu để đem cuộc đời mình làm lợi lạc cho nhiều người. Hồi đó có một người ta viết cái lá thơ và ta hỏi một thầy: điều thắc mắc xin ông dùm giải đáp. Mấy hôm nay tôi nghe pháp của ông, được biết rõ ông đi tu hồi còn nhỏ, hồi còn trẻ chứ. Ông đi tu hồi còn trẻ. Ông đi tu vì cường quyền bắt bẻ, buộc lòng ông phải cắt ái ly gia. Hay đi tu được đồng ý của mẹ cha, hay túng thiếu việc gia đình mà chưa vô chùa tu cho nó đỡ. Hỏi thầy vậy đó. Nhưng mà xin thưa, người tu mà thật sự đi tu vì cái đó thì không có bền đâu. Tại vì vô mùng 3 ra mùng 7 mà có sàn có sảy cũng ráng tới mùng 10. Làm sao có cái chí nguyện được? Người đi tu cũng giống như cái chú Thánh Gióng vậy đó, bật dậy. Để làm gì? Để xông pha. Mình mà chấp nhận lăn xả vào cuộc đời làm việc rồi đó,
thì đừng có nghĩ rằng á, mình gọi là xuôi chèo mát mái nha. Cho nên mình giống như đi trong một trận giặc, mà giặc này không phải bên ngoài, giặc phiền não, giặc khó khăn, giặc chướng ngại. Vậy thì mình muốn đi an toàn để diệt giặc thì phải có gì? Phải có những cái gì như Thánh Gióng đề nghị nè. Có con ngựa sắt, có gì nữa? Roi sắt, nón sắt và áo giáp bằng sắt. Ngựa là gì? Là phương tiện để xông pha. Nón là gì? Là cái nón từ bi. Roi là gì? Gương là gì? Là roi gương của trí tuệ. Áo giáp của nhẫn nhục. Đó. Mình là cái người đồng ý đi trong đời là phải đầy đủ mấy cái món này đi theo. Đội trên đầu mình đó cái nón của từ bi để mình biết cảm thông với người. Cầm trên tay cái gương trí tuệ để chặt đứt những phiền não chướng ngại. Mặc cái áo nhẫn nhục. Tu hành mà thiếu nhẫn nhục tu không tới nơi. Sống ở đời muốn thành công mà không có nhẫn nhục không bao giờ thành công. Làm ăn với khách hàng, người ta thường hay nói khách hàng là cha mẹ. Mà khách hàng vô nói một hai câu mình mắng mỏ lại khách hàng, rồi đời nào mình có khách. Cho nên mình làm ăn muốn có khách là phải nhẫn nại. Quý vị thấy người ta mở nhà hàng không? Khách mà họ nói giờ họ đem 10 dĩa thức ăn ra mà nói trong dĩa ông có 10 sợi tóc cũng nghĩa I'm sorry, vô thay dĩa khác chứ đâu dám cãi. Cãi nó la làng lên mất khách hết còn gì. Nhẫn nại. Cho cái người tu phải có cái nhẫn nhục. Không có nhẫn nhục không có thành tựu được cái gì hết. Con ngựa đó xông pha là tượng trưng cho con ngựa của tinh tấn. Không có siêng năng thì không thành tựu. Mà chính vì mình lướt qua cho nên mình sao? Gặp nhiều chướng khí lắm. Vậy thì quý vị thấy được cái chất của Thánh Gióng ở trong người mình không? Mình cũng giống như đứa nhỏ vậy, cứ nằm im chỗ à. Nhưng mà có ai khơi dậy thì chúng ta biết buồn, biết thương. Chúng ta cần có cái đó. Cho nên mỗi người chúng ta là một Thánh Gióng ở làng Phù Động. Mình thấy người ta khổ mình dửng dưng à. Giống như một người mẹ mà thấy con mình khóc là phải tìm mọi cách dỗ con và tìm nguyên nhân làm sao con nó khóc. Một bậc Bồ Tát cũng thế. Cho nên ở trong nhà của chúng ta đó, sống phải quan tâm với nhau. Sống mà mạnh ai nấy sống, ai muốn làm gì làm, ai muốn ăn gì ai ăn, muốn đi đâu đi. Không ai biết với ai hết, không được. Cái đó là giặt nó vô cái một à. Tại nó biết rồi, môi hở thì răng lạnh. Cho nên không có một cái sự. Cho nên Thánh Gióng là một thôi làm sao đi đến giặc. Cái một đó là tượng trưng cho gì? Tượng trưng cho cái ý chí của mỗi một người. Nhưng mà cái ý chí này phải được nuôi dưỡng bằng nhiều người. Cho nên làng xóm đem cơm tới nuôi. Người bưng cơm, người bưng bánh, người bưng nước tới cho Thánh Gióng ăn. Thánh Gióng khỏe mạnh lớn lên. Mỗi con người chúng ta là một ý chí. Nhưng mà chúng ta có ý chí không chưa đủ. Phải có người ủng hộ mình mới chứ. Có phải không? Cũng giống như quý vị nói về tuyên bố với nhà nói con bây giờ con muốn mở cửa hàng làm ăn. Đó là cái ý chí của mình. Nhưng mà cả gia đình phải ủng hộ. Mình làm cái gì có người thân ủng hộ, có các người ta ủng hộ mới được. Cũng giống như quý vị thấy, ví dụ bây giờ mình muốn làm chùa, một cái vị thầy muốn làm cái chùa, đó là ý chí của thầy. Nhưng mà không có ai rồi ủng hộ làm sao thầy làm. Cho nên nhiều người đem cơm tới nuôi Thánh Gióng để Thánh Gióng lớn khỏe lên. Cho nên một Thánh Gióng có nghĩa là mỗi một ý chí của mình.
và mỗi ý chí này phải được nhiều người nâng đỡ. Những cái hình ảnh trong truyện, và chúng ta lấy cái nhìn của người tu ra để chúng ta nhìn câu chuyện, để chúng ta tìm được những bài học cho đời, cho bản thân mình. Cho nên mình muốn làm thánh giống giết giặc phiền não thì chúng ta phải có ngựa sắt là tinh tấn phóng lên, áo giáp của nhẫn nhục, nón của từ bi, đao của trí tuệ. Nhưng mà khi mà làm xong rồi thánh giống đi đâu? Thánh giống có chờ vua ban lập không? Không. Thánh giống bỏ lại tất cả, phi lên trên trời. Tượng trưng cho cái gì? Một con người vì dân vì nước, chứ không phải vì danh vì lợi. Cho nên xong việc rồi lui, không có phải chuyện của mình. Cho nên ngày xưa thiền sư Vạn Hạnh giúp đỡ cho vua Lý Công Uẩn lên ngôi, nhưng mà làm thầy của vua thôi, để mà nhắc nhở chỉ đạo cho vua những cái điều đạo đức thôi. Nhưng mà cái thủy chung của vua, của thiền sư Vạn Hạnh vẫn là sự tu hành. Và quý vị thấy các vị tu, các vị có lập chùa, xây viện, làm bao nhiêu việc đi nữa, rồi các vị cũng để lại cho đời cái quý vị tu đó làm là gì? Muốn lui một chỗ để mà ẩn tu, để mà tĩnh tu. Bây giờ xây chùa thiệt lớn, nhưng mà ở bao nhiêu chỗ? Phòng chút đó thôi. Cho nên không vì danh, không vì lợi. Nếu mình thật sự là một vị sứ giả của Phật á, đây là lời phát nguyện: chúng con là sứ giả của Như Lai, suốt đời hiến thân cho đạo. Đạo pháp cần chúng con đến, chúng sanh cần con đi. Chẳng nghề gian lao, chẳng ngài khó nhọc. Cho nên thánh giống đánh giặc xong rồi, dẹp loạn xong rồi, thì thánh giống bay về trời. Chúng ta phải làm như thế, giúp tất cả mọi người mà không bao giờ màng. Người ta phải nhớ ơn mình, trả ơn cho mình. Như vậy là mình thi ơn có mưu đồ. Rồi người ta trả ơn thì mình vui, người ta không trả ơn thì mình bực. Người ta quên ơn mình ghét, không bực thì mình ghét. Người quên mình á thì mình bực, mà người ta trả oán với mình thì mình ghét. Thôi bây giờ á, bực hay ghét cũng đều là hai cái chất độc. Cái nào nó cũng khổ hết. Làm xong rồi xả. Buông xả là cái tối cùng của người tu. Ở đây ai muốn khỏe muốn khỏe thì xả nhiều nào khỏe nhiều đấy. Cho nên quý vị thấy Đức Phật Di Lặc không? Miệng cười te tét. Miệng thì cười mà bụng thì to. Tại sao bụng to? Bụng to là bởi vì bụng của Ngài chứa những điều mà người đời không thể chứa. Tại sao Ngài có thể cười những điều mà người đời không bao giờ chịu cười? Người ta chửi mình cười sao nổi. Nhưng mà Ngài cười được, tại vì sao biết không? Ngài thấy được cái lời nói đó nó không thiệt. Ngài thấy được á, cái người nói cũng không thiệt, lời nói cũng không thiệt. Cho nên Ngài không có dính mắc. Khi mà chúng ta lạy Phật á, chúng ta đưa tay lên trán, rồi chúng ta hạ tay xuống, lật cái tay xuống vậy nè, là buông bỏ tất cả. Hạ con người mình thấp xuống tới tận cùng là dưới đất. Chừng đó mình mới mở lòng với tất cả. Cái ý nghĩa lại Phật đó. Muốn đi đến cái chỗ cao tột không? Cho nên mới đưa cái bàn tay mình lên trán, cầu cái chỗ cao tột. Anh muốn cao thì trước hết anh phải học xả. Học hạ mình, học khiêm cung, thì tự khắc người ta sẽ cung kính mình. Thôi hôm nay nhân ngày rằm tháng Giêng, đại chúng về chùa, và vì năm Ngọ năm Ngựa, cho nên Pháp Hòa kể một vài câu chuyện có liên quan đến con ngựa cho đại chúng nghe. Và chúng ta học được
từ một cái câu chuyện cổ tích của Việt Nam là Thánh Gióng, và chúng ta thường gọi là Phù Đổng Thiên Vương. Ông Thiên Vương, ông tướng ở trên trời ở làng Phù Đổng, và ông tên là Gióng. Mà theo như người ta có một học giả nói như thế này, có lẽ là tiếng Hán gọi là Đổng, Đổng rồi phát âm viết rồi mình nói thành Đổng với Thánh Gióng, có lẽ là Thánh ở làng Đổng. Một học giả đã nói như vậy. Và có lẽ là do cái tiếng phát âm bằng tiếng Hoa, tiếng Hán, cho nên chúng ta gọi trại là Thánh Gióng. Nhưng mà giờ Thánh Gióng và Thánh Đổng không có quan trọng, cũng là Ngài thôi. Nhưng mà chúng ta học được gì từ cuộc đời của Thánh Gióng, và để chúng ta thấy rằng mình cũng là một Thánh Gióng. Có nhiều khi sống mấy chục năm trời, nhưng mà cái tâm tư mình giống như đứa nhỏ vậy, không bao giờ biết chia sẻ với ai, chỉ biết cho mình thôi. Nằm ra đó ai cho ăn, ai giúp thì giúp, không bao giờ mình biết nói hoài đến người khác. Nhưng một lúc nào đó rồi cũng phải ngồi dậy mà làm việc. Cho nên mình phải có cái cặp mắt để chúng ta cảm thông, nhìn, nghe và trái tim để cảm thông. Có mắt để nhìn, có tai để nghe và có tim để cảm. Xin chúc đại chúng một mùa xuân năm mới vô lượng an lành, và đặc biệt là ngày rằm tháng Giêng này tròn đầy ý nghĩa. A Di Đà Phật. Thưa đại chúng, là quý vị hôm nay là ngày rằm, ngày vui mà nói chùa lâu một chút. Thưa đại chúng, ở đây quý vị ai cũng biết sư cô Pháp Tịnh phải không? Mời cô Pháp Tịnh lên đây, vỗ tay cho cô lên này. Mời cô Pháp Tịnh. Cởi mão sắt xuống. Đây là trưởng lão của Trúc Lâm. Và bây giờ thì quên nhiều, nhưng mà quên rất là hay. Ai nói gặp cô hỏi cô nhớ con không? Mày làm cho tao khùng vậy, tao không biết mày. Rồi đây người ta nói hỏi vậy chứ con tên gì? Thì mày nói trước thì tao nói theo. Vậy có lạnh thiệt không? Nguy hiểm đó. Hôm Tết thầy viện chủ Pháp Hòa với mấy cô lên thăm xong rồi mới nói xong thăm cổ rồi, mà cổ thấy hai thầy của mừng lắm, giống như nó nằm ở trong cái ký ức đó. Quên rồi biết hai người này thân lắm. Xong rồi mấy sư cô người tài đồ lì xì hỏi biết này gì, tiền chứ gì. Gì quên chứ đâu quên. Nhưng mà có thử hỏi sư cô có nhớ niệm Phật không? Nhớ. Hỏi niệm gì? Nam Mô Di Đà Phật. Cái câu đó quý vị lớn tuổi phải nhớ. Quên tên con cháu không sao, nhưng mà đừng quên tên Phật. Tại vì cái ngày giờ cuối của mình là Phật rước, chứ con cháu không có rước đâu, nó đưa không. Thì hôm nay là sư cô, năm nay nữa là sư cô Pháp Tịnh đúng 90 tuổi. Pháp Hòa có nói với sư cô thôi, hôm nay lên chùa để cho tất cả quý Phật tử lớn nhỏ đều được thăm. Và Pháp Hòa có làm một cái vòng hoa để mừng thọ cho sư cô 90 tuổi. Mời sư cô Huệ Tài. Và thầy có thầy gì? Thầy Minh Độ không? Sư cô Huệ Tài là một trong những vị mà gần sư cô Pháp Tịnh để nhắc nhở, tại lúc lớn tuổi rồi đó, thầy nhắc ăn, nhắc ngủ rồi vân vân. Vui không? Vui. Con muốn nói gì không? Có gì đâu mà nói. Hát được không? Không có đó đâu. Nói kỳ cục lắm, không chút xíu. Thầy Minh Độ có đâu không? Dạ. Đây hôm nay Đại Lao Hòa Thượng Viện Chủ, tức là sư phụ á. Dạ. Quý thầy, quý cô, tức là nếu mà nói cho gần gũi một chút là mấy sư anh, sư chị, tặng hoa cho sư em.
Đi tu sao là làm sư em thì chứ gì nữa. Hồi xưa sư cô nấu chay rất là ngon. Bây giờ mà cái công thức của mấy Phật tử mình đây mà vẫn giữ lại những cái công thức làm đồ chay đó là từ sư cô Pháp Tịnh đó. Thôi thỉnh đại chúng tặng cho sư cô một tràng pháo tay để thầy 60 mấy mà đi lâu hơn bà già 90. Hồi cô còn khỏe đó, tụng kinh hay lắm, giọng ngon lành lắm. Có một lần an cư ở trong khi chờ thầy Minh Độ và kể chuyện sư cô. Có một lần đi an cư thì hòa thượng lớn ngồi đây, thì cái người nhỏ phải quỳ dưới xin hòa thượng á, là hôm nay là an cư xong rồi, xin hòa thượng thấy con có lỗi gì hòa thượng chỉ cho con. Và cái danh từ chuyên môn mình thường nói là bạch đệ đức, hôm nay chúng tăng tự tứ, con sa di ni pháp tịnh cũng xin tự tứ. Cô lên cô đọc cô nói bạch đệ đức, hôm nay chúng tăng tự tử, con sa di ni pháp tịnh cũng xin tự tử. Rồi thầy, đây mời sư cô với thầy Minh Độ. Thầy tôi bước ở đây nè. Đây nhờ đây hai vị nha, chào cho sư cô đi sư cô. Dạ, mời thầy thỉnh thầy. Dạ. Tròn lên. Dạ, tròn lên để dạ, trăm tuổi tròn là gì là thôi. Hồi nhỏ nó còn trẻ thì cầm bông đám cưới, bông cô dâu. Giờ lớn tuổi rồi đeo bông. Thôi chúc cô sức khỏe nha. Dạ. An vui, sống lâu 100 tuổi. Dạ. Năm nay mới 90 rồi. Quý vị biết không, sư cô là thương Pháp Hòa lắm, mà canh dữ lắm, sợ ổng ra đời. Có một năm đó, lúc đó cổ cũng 85, 86 rồi. Cổ nói tao buồn quá, tao sợ tao chết yểu. Ở sao sợ chết yểu? Tao chết rồi không ai canh ổng. Giờ hết canh rồi. Giờ hết canh rồi, giờ bị canh. Thôi chúc cô khỏe.